Xin chào mọi người, hôm nay mình sẽ dẫn mọi người cùng khám phá Sài Gòn, thành phố nhộn nhịp bậc nhất Việt Nam. Chúng ta sẽ đi ăn những món ngon từ sáng đến tối, từ bình dân vỉa hè đến những quán nổi tiếng và dạo qua các khu phố sầm uất để xem ở Sài Gòn thì nên ăn gì, chơi gì. Từ bát hủ tiếu nóng hổi buổi sáng, tô phở đầy ắp thịt, cho đến ổ bánh mì Huỳnh Hoa chứ danh. Rồi hải sản tươi rói với cua Cà Mau sốt me hay những xiên chân gà rút xương nướng thơm lừng. Ngoài ăn uống, chúng ta sẽ đi dạo phố Bùi Viện, ghé Nguyễn Huệ và ngồi Waterpuss ngắm landmark 81 rực sáng về đêm. Hãy cùng mình bắt đầu hành trình khám phá Sài Gòn ngay bây giờ nhé! Bữa sáng đầu tiên ở Sài Gòn mình chọn hủ tiếu Nam Vang Thành Đạt. Quán này nằm ngay gần khách sạn nhà mình ở. Ngay từ khi bước vào thì mình đã thấy không gian ở đây rộng rãi, sạch sẽ. Đến cả đồ uống với cả chanh ớt cũng được cho vào hộp riêng. Nhà mình có đặt một tô hủ tiếu thập cẩm và một tô hủ tiếu xí quách. Đây là một tô hủ tiếu thập cẩm với giá 65.000. Tô này thì bao gồm có tôm này, thịt này, trứng, rau, sợi hủ tiếu đây, sợi hủ tiếu này, đằng này nữa, đây là gan này, đúng rồi, ok. Đây là tô hủ tiếu xí quách, đây là xí quách, rất là to luôn. Đây là sợi mì hủ tiếu của tô này. Mình thấy nước dùng ở đây trong, ngọt thanh, ăn kèm hủ tiếu dai vừa phải. Còn tô hủ tiếu thập cẩm thì đầy đủ thịt bằm, gan, tôm, rất là đáng để thử nha mọi người. Ăn xong nhà mình đi dạo một chút ở công viên 23 tháng 9. Ăn hủ tiếu rồi thì phải thử thêm một món ăn sáng chứ danh nữa, đó chính là phở. Ở Sài Gòn, quán phở Quỳnh rất đông khách. Đây là menu của quán, mình thấy quán bán rất nhiều các loại phở khác nhau. Mình sẽ gọi một tô phở thập cẩm này với giá 89.000. Tô phở mang ra nóng hổi, đầy đủ các loại thịt, thịt bò, bò viên, bò tái, gân. Nhìn thôi đã thấy rất hấp dẫn. Điểm đặc biệt ở đây là nước dùng, nước trong, vị ngọt thanh nhưng vẫn đậm đà. Nếu so với phở Hà Nội thì phở Sài Gòn thường ngọt hơn một chút. Sợi phở ở đây là loại phở nhỏ, mềm nhưng vẫn có độ dai. Ăn kèm rau thơm, giá trụng nhẹ, thêm chút tương ớt là chuẩn vị. À, mình quên mất mình còn gọi thêm cả một bát trứng chần này nữa mọi người ạ. Ngồi ăn một tô phở nóng hổi buổi sáng, xung quanh người ra kẻ vào tấp nập, đúng là cảm nhận trọn vẹn cái nhịp sống nhanh và nhộn nhịp của Sài Gòn. Với giá dưới 90.000 cho một tô đầy đủ như thế này thì mình thấy hoàn toàn xứng đáng. Nếu bạn muốn thử phở kiểu Sài Gòn thì phở Quỳnh chắc chắn là một trong những địa chỉ đáng ghé. Nói đến bánh mì Sài Gòn thì chắc chắn ai cũng sẽ nhắc tới Huỳnh Hoa. Đây là một trong những tiệm bánh mì nổi tiếng nhất thành phố, thậm chí còn được gọi là bánh mì quốc dân. Mọi người nhìn xem, rất là đông người đứng chờ xếp hàng để được mua bánh mì mọi người ạ. Điểm đặc biệt của bánh mì Huỳnh Hoa nằm ở chỗ nhân bánh.
Một ổ giá 68.000, cao hơn hẳn mặt bằng chung, nhưng khi cầm trên tay thì bạn sẽ hiểu vì sao. Nhân đầy ụ, nặng trĩu tay, nào là pate béo ngậy, bơ thơm, rồi đủ loại chả, thịt nguội, jambon, thịt xá xíu. Có lẽ một ổ hình hoa phải gấp đôi, thậm chí gấp 3 bánh mì bình thường. Phía trong này mình thấy còn có chỗ để ngồi, và họ cũng nướng luôn cả bánh mì ở cái lò nướng bên cạnh này mọi người ạ. Pate ở đây mình thấy cực kỳ đậm đà, béo nhưng không ngấy. Bơ thì thơm và hơi mặn nhẹ, làm cho nhân bánh thêm phần béo ngậy. Cắn một miếng là vị mặn, béo, thơm hòa quyện lại. Điểm cộng nữa là chả và thịt nguội ở đây chất lượng, dày, không bị bở như nhiều chỗ khác. Ổ bánh ở đây rất to, một cái như này thì 2 người ăn chung cũng đủ. Vỏ bánh giòn rụm, đặc trưng bánh mì Việt Nam, nhưng ruột lại mềm vừa đủ để giữ phần nhân bên trong. Nhân ở đây mình cũng thấy khá nhiều, họ còn cho thêm dưa chua và tương ớt để ăn kèm. Có thể với một số người, mức giá 68.000 cho một ổ bánh mì là khá đắt, nhưng mà xét về khẩu phần, về chất lượng và sự nổi tiếng thì mình thấy hoàn toàn xứng đáng. Đến Sài Gòn mà không ghé chợ Bến Thành thì coi như là một thiếu sót lớn. Đây không chỉ là ngôi chợ lâu đời bậc nhất của thành phố, mà còn được xem như biểu tượng du lịch, nơi hội tụ đủ màu sắc văn hóa, ẩm thực và nhịp sống sôi động. Ngay từ cổng chính bước vào, mình đã choáng ngợp trước hàng loạt gian hàng san sát nhau, từ quần áo, giày dép, vải vóc cho đến đồ lưu niệm, thủ công mỹ nghệ. Tất cả đều mang đậm nét đặc trưng của Sài Gòn, vừa tấp nập vừa thân quen. Mỗi góc chợ lại có một câu chuyện, một hương vị riêng. Đi vào sâu bên trong, khu ăn uống chính là nơi níu chân du khách nhiều nhất. Dù không gian không quá rộng, nhưng mùi hương tỏa ra từ hàng chục quầy chè, bún, phở, bánh ngọt khiến mình không thể cưỡng lại. Và cuối cùng mình chọn dừng lại ở một quầy chè. Ở đây mình gọi 2 món, một ly chè thập cẩm với giá chỉ 25.000 đồng và một ly chè Thái giá 35.000 đồng. Ly chè thập cẩm trông rất bình dân nhưng lại cực kỳ đầy đặn. Nào là đậu xanh, đậu đỏ, hạt lựu, thạch rau câu, rồi cả nước cốt dừa béo ngậy. Còn ly chè Thái thì bên trong có rất nhiều sầu riêng. Mỗi một muỗng chè đều là sự kết hợp vừa ngọt bùi, vừa mát lạnh, ăn xong cảm giác vô cùng sảng khoái giữa cái nóng oi của Sài Gòn. Ngồi ngay trong chợ, vừa thưởng thức chè vừa ngắm dòng người qua lại, mình mới thấy hết được cái nhộn nhịp đặc trưng ở nơi đây. Chợ Bến Thành không chỉ là chỗ mua sắm hay ăn uống, mà còn là điểm hẹn để cảm nhận trọn vẹn nhịp sống của Sài Gòn, sôi động, thân thiện và tràn đầy năng lượng. Tối đến mình ghé một quán hủ tiếu trên vỉa hè. Chỉ 30.000 cho một tô hủ tiếu xương, xương hầm mềm, thịt ngọt. Ngoài ra còn có hủ tiếu bò viên, nước dùng nóng hổi, ăn rất bắt miệng. Đây đúng là kiểu bữa ăn bình dân mà chất lượng. Một món khác mình rất muốn thử đó là bánh mì chim chạy. Ổ bánh mì thịt nướng giá 31.000, vỏ giòn, nhân đầy, thịt nướng thơm lừng. Ăn buổi tối nhưng vẫn đông khách, đúng kiểu quán được dân địa phương yêu thích. Ở Sài Gòn, bánh mì đã trở thành món ăn biểu tượng. Và ngoài Huỳnh Hoa nổi tiếng, mình còn thử thêm bánh mì bà Huynh. Ở đây có 2 loại, ổ đặc biệt 70.000 và ổ lớn 55.000. Vì hôm nay đã hết ổ đặc biệt nên nhà mình sẽ mua một ổ lớn mang về nhà ăn. Bánh mì được cho vào một cái hộp như thế này mọi người ạ.
Ổ bánh mì ở đây có kích thước khá lớn, giá khoảng 50.000 đồng. Nhìn qua tưởng đơn giản nhưng khi cắn vào thì đúng là đầy đặn hương vị. Ngoài ra ở đây họ cũng cho kèm thêm rau và khăn ướt. Vỏ bánh giòn rụm, bên trong nhân vừa nhiều vừa đa dạng. Chả, dăm bông, pate, bơ và rau thơm cân bằng vị béo ngậy. Cảm giác cũng khá giống bánh mì Huỳnh Hoa. Đây cũng là một lựa chọn đáng thử nếu mọi người muốn khám phá thêm hương vị bánh mì Sài Gòn. Đêm xuống, mình ghé một quán ốc khá đặc biệt, ốc Singapore. Menu ở đây phong phú, giá cả hợp lý và quan trọng là hương vị cực kỳ bắt miệng. Mình gọi thử 3 món, ốc hương sốt chanh dây giá 59.000, vị chua chua ngọt ngọt rất lạ miệng. Càng ghẹ rang me giá 69.000, sốt me đậm đà hòa quyện với phần thịt ghẹ chắc ngọt. Và món đắt nhất là cua Cà Mau sốt me giá 159.000. Ngồi ăn hải sản giữa lòng Sài Gòn, vừa nhâm nhi vừa trò chuyện rôm rả, cảm giác chẳng khác nào đang ở gần biển. Sau khi dạo quanh phố phường, mình tạt vào một quán nướng vỉa hè bình dân. Ở đây có đầy đủ loại xiên nướng, nhưng mình gọi đơn giản thôi, vài cặp chân gà nướng và thêm một xiên mề gà. Chân gà được nướng cháy cạnh, da giòn, tẩm ướp đậm vị, chấm với muối ớt thì đúng chuẩn hương vị đường phố. Xiên mề gà thì giòn giòn, sần sật, cay cay, nhai rất vui miệng. Giá cả rẻ, ngồi trên mấy cái ghế nhựa ven đường, khói nướng nghi ngút, tiếng xe cộ tấp nập. Đó mới là cái không khí ăn đêm đặc trưng nhất của Sài Gòn. Sầu riêng là loại trái cây gây tranh cãi nhất ở Việt Nam. Người thì mê mẩn, người thì chỉ cần ngửi mùi đã bỏ chạy. Nhưng nếu đã đến Sài Gòn, mình quyết định thử loại sầu riêng nổi tiếng nhất, đó chính là sầu riêng Ri 6. Người bán bổ ngay tại chỗ, vừa tách vỏ vừa để lộ những múi vàng ươm óng ánh bên trong. Cảm giác nhìn múi sầu riêng béo mút, dày cơm đã thấy kích thích vị giác rồi. Mình mua hẳn cả quả để vừa thưởng thức vừa trải nghiệm cảm giác tách múi, và thực sự phải công nhận, Ri 6 xứng đáng là vua của các loại sầu riêng ở Việt Nam. Ri 6 nổi tiếng vì hạt lép, múi to, cơm vàng đều, mùi thơm nồng mà không quá gắt. Khi cắn miếng đầu tiên, vị béo ngậy như kem tan ngay trong miệng, ngọt bùi đậm đà, lại thêm chút hậu vị hơi đắng nhẹ đặc trưng. Mùi thì lan tỏa khắp cả không gian, đúng kiểu ăn một lần là nhớ mãi. Đây chắc chắn là trải nghiệm bạn nên thử nếu muốn hiểu thêm văn hóa ẩm thực miền Nam. Nếu muốn trải nghiệm đúng chất ẩm thực đường phố Sài Gòn thì phố ăn vặt Hồ Thị Kỷ là điểm đến không thể bỏ qua. Phố ẩm thực Hồ Thị Kỷ vốn nổi tiếng là chợ hoa lớn nhất Sài Gòn, nhưng khi tối xuống thì cả con phố lại biến thành thiên đường ăn uống. Các quán bắt đầu mở từ khoảng 5 giờ chiều và nhộn nhịp đến tận khuya. Chỉ dài chừng vài trăm mét, nhưng có đến hàng chục quầy xiên nướng, hải sản, chè và đồ ăn vặt bày san sát nhau,
Không gian lúc nào cũng đông nghịt người, vừa du khách vừa dân địa phương. Đi trong con phố, bạn sẽ bị choáng ngợp bởi đủ loại mùi thơm quyện vào nhau, từ hải sản nướng, thịt xiên đến nước sốt cay nồng. Đây đúng nghĩa là thiên đường cho những tín đồ ăn uống muốn khám phá ẩm thực đường phố Sài Gòn. Nhà mình quyết định dừng chân tại một quán nướng để gọi một vài xiên nướng để ăn. Đây là các xiên mà nhà mình đã gọi. Ngoài các xiên nướng, mình còn thử thêm một vài món từ các quán khác. Đây là một combo là chân gà với mực sốt Thái. Chân gà sốt Thái thì chua cay, mùi xả ớt cực kỳ bắt vị. Còn mực thì giòn ngọt, cay cay, làm mình phải suýt xoa liên tục. Và đặc biệt là món phá lấu, ăn kèm với mì tôm. Nước sốt béo ngậy, mặn ngọt hài hòa, một hương vị rất đặc trưng của Sài Gòn. Ngồi ngay trên những bộ bàn ghế nhựa nhỏ đặt sát vỉa hè, trước mặt là cả bàn xiên nướng nghi ngút khói. Mình cảm nhận rõ nhất cái chất ăn uống đường phố Sài Gòn. Ăn xong, mình tiếp tục đi sâu vào bên trong con phố, nơi vẫn còn hàng loạt món ngon khác đang chờ. Từ những quầy bán chân gà sốt Thái, mực sốt chua cay, cho đến những nồi phá lấu thơm lừng. Đi trong không khí đông vui, tiếng nói cười và mùi đồ ăn lan tỏa khắp nơi, mình mới thấy được sức sống đặc trưng của phố Hồ Thị Kỷ về đêm. Dạo chơi ở Sài Gòn về đêm, chắc chắn mình phải ghé phố đi bộ Nguyễn Huệ, một trong những con đường nổi tiếng và nhộn nhịp nhất của thành phố. Điểm đầu của con phố là tòa nhà Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, công trình kiến trúc kiểu Pháp hơn trăm năm tuổi, được xem là biểu tượng cổ kính giữa lòng trung tâm hiện đại. Buổi tối, tòa nhà được thắp sáng lung linh, vừa uy nghi vừa lãng mạn. Từ đây, đi thẳng ra là cả một không gian rộng rãi, dành riêng cho người đi bộ. Một điểm thú vị không thể bỏ qua chính là chung cư cà phê Nguyễn Huệ, khu tập thể cũ kỹ, nhưng giờ trở thành thiên đường ăn chơi với hàng chục quán cà phê, trà sữa, cửa hàng nhỏ nằm san sát từ tầng trệt lên đến tầng cao. Đây là một trong những nơi rất đặc trưng của Sài Gòn, vừa có nét hoài cổ vừa rất hiện đại. Đi bộ dọc theo con phố, một bên là những tòa nhà cao tầng, ví dụ như đây là tòa nhà Bitexco, một bên là dãy cửa hàng cà phê, kem, nước giải khát, đủ để bạn vừa ngồi chill vừa ngắm phố xá. Từ trên cao nhìn xuống, cả trung tâm Sài Gòn hiện lên thật sống động. Phía trước là dòng sông Sài Gòn lấp lánh ánh đèn, tàu thuyền qua lại tấp nập, hai bên là những tòa cao ốc hiện đại và xa xa kia là Landmark 81, tòa nhà cao nhất Việt Nam, nổi bật trên nền bầu trời đêm. Phố đi bộ Nguyễn Huệ ban ngày vốn đã đông đúc, nhưng chỉ khi đêm xuống thì mới thực sự bừng sức sống. Với ánh đèn rực rỡ,
âm nhạc và dòng người tấp nập. Đây chính là nơi phản ánh rõ nét nhất một Sài Gòn trẻ trung, náo nhiệt và tràn đầy năng lượng. Đến Sài Gòn mà muốn cảm nhận rõ rệt không khí sôi động về đêm thì chắc chắn phải ghé qua phố Bùi Viện, con phố nhộn nhịp bậc nhất quận 1. Ở đây, mọi người sẽ bắt gặp những quán bar, pub, hàng ăn chen chúc nhau, tiếng nhạc rộn ràng vang ra từ mọi ngõ ngách. Du khách nước ngoài và giới trẻ Việt Nam tập trung đông đúc, tạo nên một không khí rất quốc tế, rất phóng khoáng. Bùi Viện thường nhộn nhịp từ khoảng 7 giờ tối cho đến tận khuya và dường như đây là nơi Sài Gòn không bao giờ ngủ. Sau những ngày đi bộ khám phá thành phố, một trải nghiệm mới lạ và cực kỳ dễ chịu chính là đi water bus trên sông Sài Gòn. Từ trên cao nhìn xuống, bến Bạch Đằng hiện ra thơ mộng bên dòng sông Sài Gòn uốn lượn. Những con tàu du lịch và water bus neo đậu tạo nên một bức tranh sống động và rất nên thơ. Mình bắt đầu chuyến đi từ bến Bạch Đằng, ngay trung tâm quận 1. Vé chỉ vài chục nghìn, rẻ hơn rất nhiều so với tàu du lịch, nhưng lại mang đến một góc nhìn hoàn toàn khác về thành phố. Bây giờ chúng ta sẽ đi lên water bus để đi từ Bạch Đằng đến Bình An. Từ khoang tàu, mọi người có thể thoải mái ngắm nhìn dòng sông Sài Gòn mênh mông. Hai bên bờ là sự đan xen giữa những tòa cao ốc hiện đại và những khu nhà dân giản dị. Cảm giác vừa thư thái vừa rất đặc trưng của thành phố này. Từ trên cao, mặt nước lấp lánh phản chiếu ánh đèn và những chuyến tàu chậm chậm rẽ sóng, vẽ nên một khung cảnh vừa hiện đại vừa rất thơ mộng của Sài Gòn. Khi tàu rời xa trung tâm, không khí trở nên yên bình hơn, gió sông thổi mát rượi. Đặc biệt, khi đi vào buổi chiều hoặc tối, mọi người sẽ thấy khung cảnh càng lung linh. Ánh đèn từ những tòa nhà phản chiếu xuống mặt nước, tàu thuyền qua lại nhộn nhịp. Chuyến water bus xuất phát từ bến Bạch Đằng, lướt êm trên mặt nước mát rượi, đưa mình băng qua nhiều cây cầu và ngắm trọn hai bên bờ sông Sài Gòn. Cảm giác ngồi trên bong tàu, gió sông thổi mát rượi, vừa ngắm tàu thuyền qua lại, vừa thấy những tòa nhà cao tầng nối tiếp nhau, mang đến một trải nghiệm vừa bình yên vừa thú vị. Đây cũng là một trong những cách ngắm Sài Gòn về đêm thật khác biệt, chậm rãi và lãng mạn hơn hẳn so với nhịp sống hối hả thường ngày. Điểm dừng chân thú vị nhất chính là bến có view nhìn thẳng ra Landmark 81, tòa nhà cao nhất Việt Nam. Từ đây, mọi người có thể ngắm trọn vẹn kiến trúc hoành tráng này, chụp vài tấm ảnh kỷ niệm và tận hưởng một Sài Gòn vừa hiện đại vừa thơ mộng bên dòng sông. Từ bến Bình An nhìn sang, tòa Landmark 81 sừng sững vươn cao giữa bầu trời, như một biểu tượng hiện đại đầy tự hào của Sài Gòn. Trải nghiệm water bus không chỉ là một cách di chuyển,
mà thực sự là một hành trình ngắm Sài Gòn rất đáng nhớ, vừa rẻ, vừa dễ đi, lại cực kỳ thư giãn. Vậy là mình đã có một hành trình khám phá Sài Gòn thật trọn vẹn, từ những món ăn đặc sản bình dân cho đến những quán ăn nổi tiếng, từ chợ Bến Thành truyền thống cho đến những con phố nhộn nhịp và cả những trải nghiệm mới lạ như water bus trên sông. Hy vọng video này sẽ mang đến cho mọi người nhiều gợi ý để khi đến Sài Gòn, bạn sẽ biết mình nên đi đâu, ăn gì và trải nghiệm như thế nào. Nếu bạn thấy video này hữu ích, đừng quên ấn nút thích, đăng ký kênh và chia sẻ để đồng hành cùng mình trong những hành trình tiếp theo. Hẹn gặp lại ở video sau.